Xin chào tất cả mọi người nhé. Hôm nay này có một loạt cửa, có 14 bộ cửa Sinh Pha Quảng Đông, chủ yếu cửa hai cánh, chủ yếu là cửa sổ. Thế thì có cái lỗ thoát nước này. Những lần trước thì phay cái lỗ thoát nước ở phi 8 này nó hơi to, nhìn nó hơi xấu. Hôm nay mới đầu tư được một cái mũi phay nó của Đức nhé. Đây này, Alloy Cutting Tool này, made in Germany, tức là nó sản xuất từ Đức. Đấy, nó là phi 5 nhá. Nếu mà trước đây phay cái mũi phi 8 này nó hơi to, bây giờ chuyển sang cái phi 5 cho nó cái lỗ thoát nước nhìn nó sẽ gọn gàng và nó sinh động hơn. Đấy, mũi hình thù nó như thế này. Mũi của Đức, phay thì sướng lắm. Cái ánh thép nó còn đang xanh lét này. Cái chuôi của nó là phi 8 nhé, rụng rút này. Đấy, chuôi phi 8 và dài 8 phân. Còn đầu nhỏ để phay được thì nó là 5 ly. Đấy, phi 5. Bây giờ sẽ phay một loạt cho mọi người xem. Đấy, đây là cái trước đây nó là cái mũi phi 8 nhé. Thì mình phay khóa cửa đi hoặc là khóa cửa sổ đều được, nhưng mà cái lỗ thoát nước thì nó hơi to. Bây giờ thay cái này bằng cái này vào. Đây phải có nhẹ nhẹ cho nó long ra dần ra nhé. Có cái bình xịt đâu. Xịt vào. Ta chú ý sánh theo chiều kim đồng hồ ấy. Nó ngược với lại cái lưỡi cắt ấy thì nó sẽ không bị thôi ra được. Nắm ra. Thấp thêm tí nữa. Rồi. Đây, chúng ta vừa thay xong cái mũi này nhá. Mũi này là phi 5 này. Bây giờ tới đây chúng ta lại thay cả cái bản chép khóa này nhé. Đấy. Thì đây nó là cái nguyên bản của nó đi theo máy từ thời đầu tiên. Đấy. Thì nó chỉ thiếu so với cái ở đây là cái này là phay được cái lỗ của chốt sập thôi. Thế còn cái này của nó có nhiều cái hay, lỗ thoát nước này, lỗ thoát nước loại dài này, loại ngắn này. Cái này là cho cái lỗ của tay bẻ cửa sổ. Đây là lỗ khóa cũng được này, đây lỗ khóa cũng được này, đây lỗ khóa tròn này. Đấy. Bây giờ chúng ta thay cái này vào để chúng ta phay lỗ thoát nước thì cho nó chuẩn nhé.
lát nữa quay một loạt cái lỗ thoát nước của cái lô cửa này. Đây là một loạt khung bao sẽ khoan, mình chọn ra một cái cây ngang ở bên dưới nhé để quay lỗ thoát nước. Đấy, chúng ta tháo ra và chúng ta thay vào cái bàn quay sát nhé. Đây tôi đang có cái nút bịt lỗ thoát nước, hình thù nó như thế này. Bây giờ mình phay đúng vừa cái này là ok. Đấy. Rồi đi phay nhé. Cái mẫu chép hình này thì nó mỏng hơn cái vừa tháo ra nhé. Thế vị trí là ta phải làm cho cái chân này, cái chân nó dài xuống để nó ăn vào cái khe này nhé. Chính vì vậy là tháo cái này ra, chúng ta vặn cái này ra và chúng ta tháo rời ra. Sau đó chúng ta vặn con ốc này để vặn cái núm này cho nó ra thì tự nhiên là chân nó sẽ dài xuống dưới này thôi. Nó nhiều cái nút điều khiển rất là hay. Hôm nay chỉnh cái chân dài ra mới biết. Ở đây nó có mấy lỗ khoan thang nước khác nhau nhé. 1, 2, 3, 4. Thì ta chọn làm sao cái nào để phay mà nó vừa cái nút bịt này là ok. Đấy, bây giờ chúng ta tiến hành phay nhé. Đây nhé. Chúng ta ướm thử luôn cái nút bịt này vào này. Ta thấy là nhét vào đây là vừa này. Đấy. Nó vừa chân mà nó chắc là ok. Hoặc là nút này cũng được, nhưng nút này nó sẽ to hơn, cái chiều rộng nó to hơn một chút. Thì mình tạm thời mình chọn cái nút này nhé. Đấy, là nó vừa cái chân cái nút bịt. Tiếp để chúng ta thử trên cái đề C nhé. Đề C của nó thì đây là cái khung bao của cửa sổ sinh pha đây. Đấy. Mặt cắt nó như này, chúng ta sẽ phải khoan cái lỗ nó nằm ở chỗ này. Đây, nó điểm làm sao mà nó khi phay nó sát với cái mép của cái nhôm này, chứ đừng làm hỏng cái nhôm này thì nước lại dò xuống dưới này lại không được. Chúng ta vừa tới cái mặt này và phải phay luôn được cả cái gân này đi một tí để cho nước ở trong này có thể nó, nếu mà nó ngấm vào trong này thì nó sẽ tràn ra được phía ngoài. Đấy, cái đường gân này. Đấy, cái đường gân này chẳng qua nó định hình để cho cái ke của mình nó theo thôi và nó tăng cứng thôi. Đây, chúng ta phải phay luôn bỏ cả cái gân này đi nhá. Đấy, bây giờ chúng ta thử trên đề C này luôn. Đây, lúc nãy tôi thử phay bằng cái lỗ này nhá. Đấy, và nó sẽ được cái lỗ như này. Nhưng mà khi ướm thử thì ướm thử vào thì nó lại không được chặt lắm. Đấy, nó vừa nhưng mà nó hơi lỏng này. Hơi lỏng này thì bây giờ chúng ta chuyển sang cái lỗ này. Cái lỗ bên này nó sẽ ngắn hơn nhé. Phay xem nó thế nào. Đấy, cái này nó chỉ đã là con khuôn. Nhưng đấy là nó quay chết. Đấy, bây giờ chúng ta thử nhé. Ôi giời, ngắn quá rồi, không được. Cái chân này ngắn quá, thay hết được cả cái gân bên trong rồi nhưng mà cái này lại không vừa. Đấy. Không vừa thì khó đưa vào. À, được. Đấy, đây này nó mới chắc này. Đó, ok. Tại vì cái này nó có tính chất là lò xo nhé. Đấy, nó có chân có mà hết này. Thế này là vừa. Đấy, ok chưa? Đây là cái lỗ thoát nước, vừa ke đi mà lại vẫn thoát được nước. Đấy. Như này nó sẽ chắc hơn là cái lỗ bên này. Lỗ bên này thì hơi lỏng. Ok.
Bây giờ tôi phay vào cái sản phẩm chính nhé, phay vào giữa của cái thanh ngang của cái nhôm thanh chiều rộng ấy. Đấy, phay được cả cái chân ở bên trong thì các bạn thấy không? Thế là nước nó mới thoát được ấy nhá. Cái này mà không cho cái nút bịt thì nó cũng vẫn cứ đẹp. Đấy. Đấy, nước nó thoát đây. Ok. Đây, nếu mà mình phay bằng cái mũi 8 thì nó to hơn, nó sẽ xấu hơn. Đây là tôi đang chập đôi cái thanh nhôm vào nhá, tí phay lật nó dễ. Đấy, nó thành hình vuông luôn, nó dễ thao tác. Hoặc là chúng ta cũng có thể dập cái lỗ thoát nước nhờ cái máy dập nhé. Đây cái lưỡi dao máy dập này. Thì đây là cái thanh khung bao của cửa sổ. Mà thường dập lỗ thoát nước là đa số là cửa sổ chúng ta luồn vào đây. Nhưng mà lưu ý là nó sẽ không được. Đấy, dập đấy. Từ từ. Rồi dập đi. Đấy thì lỗ thoát nước nó cũng rất là bé như thế này nhá. Đấy, và nó chỉ chảy được ở trên bề mặt này thôi. Nhưng mà khi mà nước mà nó ngấm vào cái góc ấy, cái góc nhôm ấy, mà nó vào cái ống này thì nó lại không chảy được, không thoát được. Đấy. Thì chính vì thế là tôi thích phay lỗ thoát nước này hơn là so với là chỉ có mỗi trên bề mặt tí này thôi nhá. Đây này. Cái nước nó chỉ chảy ở trên bề mặt này. Đấy, anh em thấy lỗ thủng không? Đấy, thì trường hợp này thì chúng ta nước nó sẽ chảy là xuống cái khung bao này và nó sẽ thoát ra được. Đấy, theo như xưởng của tôi thì tôi ít dùng cái dập lỗ thoát nước như kiểu này lắm nhé. Thì tôi nghĩ là mình cứ phay theo cái mũi phi 5 này đi, theo tiêu chuẩn này là tuyệt vời nhất. Cái này có khi nó so sánh ngang với lại Euro Window, nó cũng phay lỗ thoát nước như thế này thôi. Và nó cũng có nút bịt giống như tôi đưa cho anh em xem. Thì đây nó là một cái tiêu chuẩn. Theo dõi đến đây thì mọi người đã đăng ký kênh thì thưởng cho một like nhé. Còn bạn nào mà chưa đăng ký kênh thì nhớ đăng ký kênh và bấm chuông để đón chờ video tiếp theo. Cảm ơn tất cả mọi người đã xem. Hẹn gặp lại video sau nhé. Xin kính chào.